chị Camber mến chào tất cả các em. Hôm nay thì chị Camber sẽ tiếp tục hướng dẫn các em làm squishy. Hôm nay chúng ta sẽ làm squishy cái răng. Một cái răng thì gọi là tooth, còn nhiều cái răng thì là teeth trong tiếng Anh. Squishy của chúng ta rất là mềm mại và chậm tăng luôn. Ở trên này còn có kem đánh răng nữa nè. Nếu các em muốn biết cách làm thì chúng ta hãy tiếp tục xem video nha. Còn những em nào mà chưa là thành viên của Đại Đình Camber thì các em hãy nhanh tay bấm nút subscribe để trở thành Ly Camber tí hon. Ok, chúng ta bắt đầu làm thôi. Để làm squishy cái răng thì đầu tiên là chúng ta phải cần có một miếng bông mút nha. Nếu mà các em muốn làm một cái squishy nhỏ thì chúng ta dùng bông mút nhỏ thôi. Nhưng mà chị thấy các em rất là thích những cái bông mút to, cho nên chị làm cái răng cũng hơi to nè. Đầu tiên thì chị sẽ cắt cái bông mút này cho nó hình chữ U đó các em. Ở dưới thì nó bằng nhau, còn ở trên thì là một cái vòng giống như là hình cầu vồng. Bây giờ chị sẽ cắt cái squishy này cho tất cả các mặt nó hơi bằng nhau nha. Chúng ta không có cần phải cắt chi tiết ở lúc này. Sau khi mà tất cả đã bằng nhau rồi thì chị sẽ cắt hai bên. Hai bên này thì chị sẽ cắt vô cho nó ốm lại một tí nè. Chúng ta cắt tương tự với mặt bên kia. Chị nghĩ nếu mà các em làm một cái squishy nhỏ hơn thì sẽ cắt dễ dàng hơn đó. Rồi bây giờ thì chị sẽ cắt ở trên nha. Chị sẽ dùng cái cây bút lông này để chỉ cho các em cái hình nó như thế nào. Chị sẽ vẽ ra để cho các em dễ nhìn hơn. Giống như là hình cánh én vậy đó các em. Ở mặt bên kia thì chúng ta cũng làm tương tự luôn. Bây giờ thì chị sẽ cắt một cái đường ở giữa trước, xong rồi chị sẽ cắt hai bên. Ở trong chính giữa thì nó sẽ sâu hơn hai bên ở ngoài. Cái bông mút này nó rất là mềm mại và nó rất là chậm tăng, cho nên lúc mà cắt các em nó cũng hơi khó cắt đó. Chị thấy những cái bông mút rửa xe thì nó dễ cắt hơn một tí. Bây giờ thì chị sẽ cắt cái phần ở dưới nha. Phần này thì chúng ta sẽ vẽ giống như là hình tam giác vậy đó, nhưng mà ở trên thì nó sẽ bằng chứ không có nhọn như là hình tam giác. Và chúng ta sẽ cắt cái phần đó ra. Rồi bây giờ thì chị sẽ cắt chi tiết lại cho nó đẹp hơn một tí nè. Mà mỗi lần chị ngồi làm squishy là bé Kem hay là bé Bơ cũng đều phá chị hết. Nhưng mà bé Bơ thì ít phá hơn. Hôm nay bé Bơ leo lên mình chị nằm nè. Tại vì hôm nay bé Bơ rất là nhõng nhẽo. Thường thì bé Bơ rất là lạnh lùng luôn, không có ai đụng được cả. Nhưng mà đôi khi cũng rất là nhõng nhẽo luôn.
Rồi đây là cái hình squishy sau khi mà chị đã cắt xong rồi nè. Bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu tô màu nha. Tuy cái bông mousse này nó đã màu trắng rồi nhưng mà chị sẽ tô lên màu trắng thêm để cho nó mịn nha. Khi mà tô xong thì bông mousse chúng ta rất là láng luôn các em. Công thức tô màu mà chị thường dùng là 1 phần keo sữa và 2 phần kem cạo râu. Các em có thể mua keo sữa ở nhà sách và kem cạo râu ở những tiệm tạp hóa nè. Chị sẽ tô tổng cộng là 2 lớp để cho nó càng mịn hơn. Và chị đã phơi qua chị phơi qua một đêm nó mới khô. Tại vì nó cũng hơi to đó các em. Bây giờ thì chị sẽ trang trí nha. Để vẽ mặt cho bé Squishy cái răng này thì chị sẽ dùng màu đen. Khuôn mặt của bé Squishy này rất là dễ vẽ luôn. Chúng ta chỉ cần dùng cúi đầu của một cây bút lông và chấm 2 con mắt là chúng ta đã có 2 con mắt cho bé Squishy này rồi đó. Rất là dễ thương và dễ với con nè. Tiếp theo thì chị sẽ dùng một cái cây tăm xỉa răng để vẽ một đường cong ở bên trong chính giữa 2 con mắt để làm cái miệng rất là dễ thương. Và chị sẽ dùng màu vàng để tạo nên giống như là ở trong những cái quảng cáo đó các em, lúc mà răng mà rất là trắng thì nó sparkle như thế này nè. Chúng ta chỉ cần vẽ 4 đường thẳng lên thôi. Rất là dễ với con nè. Phần này thì các em muốn làm thì cũng được, mà không muốn làm thì cũng không sao. Tại vì chúng ta đã có cái răng squishy rất là dễ thương rồi. Còn nếu mà các em muốn làm kem đánh răng thì các em hãy dùng silicone. Cái này là chất mà người ta thường dùng để bịt kín cho các đường dẫn nước và ống hàn chì đó các em. Nếu mà các em ở Việt Nam thì các em có thể mua ở cửa hàng vật liệu xây dựng. Còn nếu mà em nào ở Mỹ thì các em hãy mua ở Home Depot hay là Menards nhé. Chị sẽ làm 2 màu, màu xanh và màu hồng, và chị cũng làm thêm màu trắng nữa nhưng mà nó đã trắng sẵn rồi cho nên chị không cần phải trộn màu nè. Chúng ta phải làm cho nó thật là nhanh tại vì cái này rất là mau khô luôn các em. Nếu mà nó khô thì nó sẽ rất là cứng. Chị phải cố làm rất là nhanh tay. Bây giờ chị sẽ cho vào trong một cái bao. Giống như là kem mà mình ăn vậy đó các em. Chúng ta cũng nặn kem như vậy đó. Rất là dẻo luôn. Và bây giờ thì chị sẽ cho thêm màu trắng lên để cho nó đẹp nha. Nhìn giống như là tóc của cái răng này đó phải không các em? Kiểu tóc này rất là thời trang luôn. Và chúng ta đã xong rồi. Các em nhớ coi đến hết cái video này để chị sẽ chơi thử cho các em xem nha. Nhớ cho bé cái răng này và chị Camber một like thật to. Chị Camber cảm ơn các em rất là nhiều để dành thời gian để xem chị làm squishy cái răng này. Nếu mà các em muốn chị làm squishy nào nữa thì các em hãy để comment ở dưới cho chị biết nha. Các em nhớ vào trong channel của chị để xem những video chị làm squishy khác. Và chị có làm một cái video về bộ sưu tập squishy của chị. Tất cả những squishy mà chị đã làm từ trước tới nay. Các em nhớ xem cái video đó nha. Ok, chị Camber tạm biệt các em. Yêu các em rất là nhiều.